Xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt kính mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sẽ an mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con hầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống xoay lòng đầy đủ các thánh tông đồ, thì rồi chúng con cũng xin Đức Chúa thank you.
Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha tại xa, nước Cha chỉ đến, khi Cha thể hiện dưới đất như trên trời. Xin cha thương xót chúng con và toàn
Chúa chúng con, để đền bù tội lỗi chúng
tâm hồn và thân xác anh em được gìn giữ vẹn toàn, không gì đáng trách, trong
ngày Giêsu Kitô Chúa chúng ta quan lâm. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác cùng con. Alleluia, alleluia. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác cùng con. Alleluia, alleluia. Ngài là cứu chuộc chúng con, lạy Chúa trời thần tiên. Alleluia. Thank you.
Cha cả sáng
Chúa là Thiên Chúa hàng xóm hàng trì cùng với Chúa Cha, nhịp nhất với Chúa Thánh Thần đến muôn thuở.